Việt Sử kể lại xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đến với video mới, giải thoại về Yết Kiêu. Ở đồng bằng Bắc Bộ, sông không chỉ là một đường nước trên bản đồ. Sông còn là ký ức, là nhịp sống, là con đường âm thầm di chuyển của những đoàn thuyền, là tiếng lao xao của bến đò mờ sương. Và vào thế kỷ 13, sông còn là chiến trường. Khi vó ngựa Nguyên Mông đổ xuống như cơn gió lạnh từ phương Bắc, người Việt chọn nương theo sông nước để chống lại. Từ con nước Triều đến lạch cạn bãi sâu, tất cả đều có thể trở thành binh pháp. Trong bức tranh ấy, nổi lên một nhân vật ít lời, chính là Phạm Hữu Thế, người làng Hạ Bì, Gia Lộc, Hải Dương. Sau này thường được biết đến với cái tên Yết Kiêu. Ông không phải danh tướng ngồi chỉ huy giữa doanh trại. Ông là người lặn xuống bóng tối của sông, lặng lẽ làm những việc không dễ kể công, mà nếu thiếu nó, những chiến thắng lớn sẽ khuyết đi một mảnh ghép quan trọng. Chiến tích của ông đã trở thành huyền thoại bất diệt của thủy quân nước ta. Hạ Bì là một dải đất bám sông, bờ bãi phù sa, bồi đắp mỗi mùa nước, những bụi lao phơ phất, những con đò cũ neo bằng dây thừng sờn. Ở đó, Phạm Hữu Thế lớn lên trong tiếng nước vỗ mạn thuyền, trong mùi lưới ẩm, trong hơi lạnh hắt ra từ mặt sông mỗi sớm tinh mơ. Cha mất sớm, mẹ con nương vào bến đò mà sống, bán nước chè xanh cho người qua lại, thả chài khi nước đứng, dựng vó khi chiều lên. Một đứa trẻ lớn lên giữa môi trường ấy học rất sớm hai bài học mà sách vở không giảng: cách giữ hơi và cách lắng nghe. Giữ hơi để lặn, để bơi xa mà không đứt quãng. Lắng nghe để đoán dòng chảy, để hiểu tiếng nước đổi khác, báo hiệu mưa rông hay dòng xiết. Ở tuổi thiếu niên, Hữu Thế đã có thân thể rắn giỏi, da dẻ sạm nắng, cơ bắp gọn mà chắc. Cậu bơi ngược nước như đi, lặn một hơi dài và trồi lên đúng chỗ đã hẹn. Đêm mùa đông, khi gió bấc thốc qua mặt bãi, cậu vẫn xuống nước, đi dưới làn nước lạnh như lưỡi dao, mắt mở nhìn qua màn tối, tay lần theo sợi dây neo thuyền. Cái vốn sông nước ấy không phải tài lạ trời ban, mà là nếp sống nhào luyện nên. Ai sống ở bờ bãi lâu năm đều hiểu, nước có tiếng nói riêng của mình, ai nghe được thì sẽ biết đường. Theo một số tài liệu còn lưu giữ tại làng Hạ Bì, năm 15 tuổi, vào buổi sáng tinh mơ, Phạm Hữu Thế ra sông gánh nước. Trong cảnh sương mù mịt phủ khắp mặt sông, ông thấy hai con trâu trắng húc nhau, liền dùng đòn ống đánh đuổi, can ngăn. Bỗng hai con trâu biến mất, Hữu Thế chỉ thấy hai chiếc lông dính vào đòn ống. Khi đặt chúng xuống nước, ông thấy nước rẽ ra làm đôi, cho đây là lông trâu thần, ông liền nuốt vào bụng. Từ đó, Phạm Hữu Thế có thân thể cường tráng, bơi lội tài giỏi, đi trong nước như trên đất bằng. Theo những câu chuyện còn lưu truyền đến nay, Phạm Hữu Thế có thể lặn liên tục 7 ngày 7 đêm. Dù đây chỉ là giai thoại, nó phần nào cho thấy người dân khâm phục tài năng của cậu bé tài ba này. Những năm cuối triều Trần Thái Tông, đầu triều Trần Thánh Tông, phương Bắc nổi sóng. Mùa đông 1257-1258, quân Mông Cổ chạm tới biên giới, để lại vết hằn đầu tiên trong ký ức Đại Việt. Tin về chiến tranh lặp lại rải rác suốt 1/4 thế kỷ. Người ở Hạ Bì khi nghe loa truyền tìm người giỏi sông nước, không cần được nhắc 2 lần. Hữu Thế lúc ấy đã thành trai tráng, gói ghém chút đồ đạc ít ỏi, ôm mẹ bước lên con đò sớm. Dòng sông đưa cậu rời khỏi làng, xuôi về phía Vạn Kiếp, vùng Hợp Thủy, nơi Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn dựng đại bản doanh. Vạn Kiếp là chỗ những con sông lớn của Bắc Bộ gặp nhau. Nơi ấy, Hưng Đạo Vương dày công tổ chức lực lượng thủy bộ, vừa tập hợp binh sĩ, vừa dựa vào cư dân ven sông, những người biết nước như biết mặt ruộng nhà mình. Phạm Hữu Thế gia nhập đội thủy vệ. Ở đây, ông không học võ theo kiểu sân bãi, mà học một thứ võ khác, võ của dòng nước.
Người chỉ huy thủy binh giỏi không tìm mạnh nhất, mà tìm hợp nhất. Ai giữ hơi tốt, ai không hoảng loạn khi ở dưới nước lâu, ai biết phân biệt bằng đầu ngón tay đâu là ván thuyền đã mục, đâu là mối nối mới đóng, ai nghe tiếng gió đổi mà đoán được chiều sắp lên hay sắp rút. Những bài tập của đội thủy vệ không om sòm tiếng hô khẩu lệnh, mà lặng lẽ bơi lội lúc chiều tà, lặn già đáy sông lúc khuya, tập chèo thuyền nhẹ trong bóng tối mà không kêu nước, tập buộc mối dây sao cho chắc nhưng tháo được trong một giật tay. Một người như Phạm Hữu Thế, vào môi trường ấy, như cá gặp nước. Ông học nhanh, hòa nhịp nhanh, ít nói mà làm nhiều. Vài năm sau, cái tên Yết Kiêu bắt đầu được nhắc trong đội ngũ, như một biệt danh gợi đến loài cá kình ngoài khơi xa, hàm ý chỉ người bơi giỏi, lặn giỏi, quen việc sông nước. Từ vạn kiếp, ông theo các đội thủy quân trấn giữ cửa sông, hộ tống thuyền chở lương, dẫn đường qua những khúc nước hiểm, khi cần thì trinh sát vào tận bến giặc để nắm tình hình. Cũng chính ở giai đoạn này, mô hình cai trị đặc thù của nhà Trần hiện ra rõ rệt. Nhị thánh đồng triều. Trần Nhân Tông là hoàng đế, nhưng Trần Thánh Tông với vị thế Thái Thượng Hoàng vẫn trực tiếp tham gia bàn việc nước, việc quân. Trên thượng tầng là một bộ tham mưu sắc sảo, dưới hạ tầng là những con người thạo nghề, cày ruộng thì thạo ruộng, bơi thuyền thì thạo thuyền. Chính điều này là nền tảng cho những chiến công hiển hách sau này. Năm 1285, đạo quân Nguyên Mông tràn xuống. Kế sách chủ đạo của triều Trần là vườn không nhà trống, rút khỏi kinh thành, co về những tuyến sông hiểm yếu, vừa làm địch rỗng chân, vừa bảo toàn lực lượng để phản công. Trên những dòng sông, vai trò của thủy vệ tăng vọt. Một con thuyền chở hoàng tộc không thể để lộ dấu, một con thuyền chở lương không thể mất dấu, và một đoàn thuyền rồng hộ giá cần đi trên con đường nước mà kẻ địch ít ngờ nhất. Trong những đêm dài, Yết Kiêu lặn xuống trước, già đáy sông, kiểm tra dây neo, dò xem chỗ nào bùn sệt dễ mắc, chỗ nào cát rít chắc chân. Ông ngoi lên, chỉ tay cho mũi thuyền đánh lái sang phải một chút hoặc chậm lại nửa nhịp mái chèo để đi đúng luồng. Lúc gió đổi, ông ngẩng nhìn mặt nước, nghe tiếng lá cọp vào nhau trên bờ lau, rồi khẽ nhắc: "Đợi." Thời khắc ấy, không có tiếng trống, không có cờ phướn, chỉ có tiếng thở đều của những người chèo, và tiếng nước tự nó giãn ra một nhịp rồi dồn lại, như cách mặt sông ra hiệu cho người hiểu nó. Có đêm, thuyền quân Nguyên neo dày dưới một bến lạ, ánh đuốc đỏ hằn trên mặt nước. Từ bóng đêm phía đối diện, một vài bóng người lặng lẽ rời thuyền nhỏ, trườn dưới mặt nước, không khuấy bọt. Họ đến gần, cắt đi một sợi dây neo rồi rút, hoặc tháo khéo một then chèn, hoặc cột một đoạn gỗ trôi vào đúng vị trí, khiến khi thủy triều rút, mạn thuyền địch nghiêng lặng lẽ mà không biết vì sao. Trong trận Bãi Tân trên sông Lục Nam có một mẩu chuyện về Yết Kiêu rất cảm động. Số là khi đến chỉ huy trận đánh này, Hưng đạo vương Trần Quốc Tuấn dùng thuyền vé hai hạ tướng Yết Kiêu và Dã Tượng cùng đi. Đến Bãi Tân, Trần Quốc Tuấn giao cho Yết Kiêu ở lại giữ thuyền, còn Dã Tượng thì theo mình hộ vệ. Khi đó, quân của Hưng đạo vương Trần Quốc Tuấn không sao cản nổi bước tiến vũ bão của giặc, buộc phải rút quân. Nhưng nếu trở lại đường cũ thì có phần nguy hiểm, nên Trần Quốc Tuấn dự định theo đường núi mà rút lui. Dã Tượng thấy vậy liền thưa: Yết Kiêu chưa thấy đại vương thì nhất định không chịu rời thuyền. Trần Quốc Tuấn tin lời, trở lại Bãi Tân, quả thấy Yết Kiêu đang cắm thuyền đợi, bất chấp mọi nguy hiểm có thể xảy đến. Vừa mừng vừa cảm động, Trần Quốc Tuấn nói: chim hồng hộc muốn bay cao tất phải nhờ ở 6 trụ xương cánh. Nếu không có 6 trụ xương cánh ấy thì cũng chỉ như chim thường mà thôi. Nói xong, liền lên thuyền mà đi, giặc không sao đuổi kịp. Giai thoại trên cho thấy vai trò to lớn và sự trung kiên của Yết Kiêu, cái nhìn vĩ đại của bậc tài lược Trần Hưng Đạo và cả sự tâm giao giữa Yết Kiêu cùng Dã Tượng. Trong một lần bị phát hiện, Yết Kiêu sa vào tay địch. Trên mạn thuyền, khi chúng tra hỏi,
Ông bình tĩnh như người vừa từ bờ sông trở về, trả lời ngắn, nhìn thẳng, không để lộ gì. Khi một tên tướng cởi dây trói để ông gọi bạn, Yết Kiêu bước tới mạn thuyền, nhìn xuống mặt nước đen rồi lao mình. Người quen nước không rơi xuống sông, họ biến mất. Con thuyền nhốn nháo, tiếng hò hét vang lên. Còn ông, dưới lớp nước lạnh, giữ hơi, nín từng nhịp dài, bơi xiên theo dòng rồi trồi lên sau bụi nước ở một khúc ngoặt khác. Câu chuyện ấy, về sau dân gian kể đi kể lại, thêm thắt một vài chi tiết. Nhưng cái cốt của nó, bản lĩnh giữa hiểm nguy và sự hiểu nước đến tận đầu ngón tay, là điều ai cũng dễ hình dung khi gặp một người như ông. Không có chiến công nào chỉ nhờ một cú đột biến. Với người thủy chiến, thắng lợi là kết quả của hàng ngàn động tác rất nhỏ được làm đúng lúc, đúng chỗ. Động tác đặt mái chèo sát nước để không vỗ bọt. Động tác cúi người thấp để bóng không đổ cao trên mặt nước khi có trăng. Động tác chạm hai ngón tay vào lườn thuyền để cảm xem gỗ có rung vi tế vì dòng xiết dưới đáy. Động tác kéo dây neo mà không để nó kêu ken kẹt. Động tác buộc mối dây kiểu tháo một giật cho những tình huống cần rút nhanh. Những cái đó không đọc được trong sách binh thư, không thể dạy bằng mấy dòng khẩu lệnh. Chúng đến từ kinh nghiệm, từ hàng nghìn giờ ròng rã sống với nước. Yết Kiêu tạo uy tín không phải bằng lời, mà bằng khả năng lặp đi lặp lại những động tác chính xác. Đồng đội nhìn ông và học theo. Nghe tiếng nước trước khi nghe tiếng người, nhìn bóng cọc dưới đáy trước khi nhìn cờ hiệu, cảm một cơn gió đổi trước khi nó đến. Khi có ông trên thuyền, người ta thấy an tâm hơn. Không phải vì ông thần thánh, mà vì trong nghề nước, có một người thật sự giỏi nghề là thứ vốn quý nhất. Những câu chuyện truyền khẩu về chiếc dùi sắt mà người xưa kể cũng từ tinh thần ấy mà ra, đánh vào chỗ địch không kịp thấy. Cho dù ta không cần biết một đêm đục bao nhiêu thuyền, chỉ hiểu rằng người Việt đã chọn phương pháp phù hợp với thế yếu. Thay vì đâm thẳng vào mũi thuyền giặc bằng thuyền to, ta làm những việc nhỏ mà hiệu quả, khiến đối phương mệt mỏi, hoang mang, nghi ngờ chính con thuyền của mình. Trong một cuộc chiến dài hơi, làm đối thủ đánh mất nhịp tin vào chính công cụ của họ đã là một nửa chiến thắng. Mùa xuân năm 1288, một chiếc bẫy khổng lồ được giăng ở Bạch Đằng. Chiến tích huy hoàng của Ngô Vương một thời được ấp ủ để tái hiện lại một lần nữa sau hơn 300 năm. Bãi cọc đặt dưới chiều, những thân gỗ lớn đẽo nhọn bịt sắt cắm theo thế cờ chờ chiều rút để hóa thành rừng ráo dưới nước. Hai bên bờ, những đội thuyền nhỏ ẩn trong lạch đợi hiệu lệnh. Từ thượng nguồn, mũi ép xuống khóa chặt đường thoái, từ hạ lưu, mũi bồi lên. Khi đoàn thuyền nguyên, trong đó có thuyền của Ô Mã Nhi, lọt vào vùng nước đẹp mà thực chất là vùng nước chết. Trời và nước bắt đầu nghiêng về phía Đại Việt. Gió đổi, chiều rút, nước xiết. Trong khoảnh khắc ấy, mọi công phu giấu cọc trinh sát, nhử địch, giữ nhịp, tất cả hợp lại thành một nhát chém của sông. Mũi thuyền địch húc vào cọc, tiếng gỗ gãy, tiếng kim loại rèn lên từ dưới đáy. Lửa bốc từ những thuyền giặc bị trúng hỏa công. Tiếng chống trận của quân Trần cuộn lên như sấm. Những bóng thuyền nhỏ rẽ ra từ sau bãi lao như những mũi tên đen lao vút, chém vào sườn thuyền của địch, rút ra rồi lại bùa vào. Yết Kiêu với nghề của mình lúc đó ở vào vị trí phù hợp nhất, không cầm cờ, không đứng mũi chỉ huy, mà làm thứ người giỏi nước làm tốt nhất, dẫn đường cho thuyền ta đi đúng luồng, nhắc đồng đội giữ nhịp, cảnh báo kịp thời khi gặp khúc đáy sông có cọc chìm. Trận đánh kết thúc, kết quả lưu danh muôn đời. Đoàn thuyền quân Nguyên tả tơi, Ô Mã Nhi bị bắt sống, ý chí xâm lược tan vỡ trước một bãi sông mà nếu chỉ nhìn trên bản đồ phẳng, khó ai ngờ lại là nơi chôn vùi một tham vọng lớn của một đế chế khổng lồ. Bạch Đằng vì thế không chỉ là địa danh, nó là một bài học. Bài học rằng người biết đọc nước sẽ tìm ra cách dùng nước. Sau ngày chiến thắng, đất nước bước vào nhịp hồi sức.
những con người bước ra từ bóng tối của sông, những người mà chiến công không dễ đếm, trở về bến cũ. Tên Yết Kiêu đi vào những lời cầu chúc, những câu đối ở đình làng, những sắc phong ghi công ở địa phương. Ở đền Quát, thôn Hạ Bì, người ta đặt tượng ông, đặt cả những biểu tượng liên quan đến nước, chiếc mái chèo, sợi dây neo, cái thuyền be nhỏ. Danh xưng đệ nhất vị tướng thủy quân mà người dân ưu ái gọi là cách họ ngợi khen nghề của ông, không phải một tước vị triều đình phong ban, mà là danh dự cộng đồng dành cho người đã đem nước về bên mình trong những thời khắc khó khăn nhất. Có nơi kể thêm những chuyến đi xứ sau chiến tranh, như một cách nói rằng người lính thủy ngày trước khi trở về vẫn tiếp tục phục vụ đất nước. Dù câu chuyện nào đi nữa, cái cốt lõi vẫn không đổi. Ông được nhớ bằng nghề, bằng phẩm chất, bằng lối sống chừng mực, bền bỉ. Ở những làng ven sông, nơi người dân hiểu giá trị của một đêm canh nước đúng nhịp, họ hiểu vì sao một người như Yết Kiêu cần được nhắc tên. Có lẽ hiếm danh tướng nào mà truyền thuyết tình cảm lại phong phú như Yết Kiêu. Tương truyền, có cô gái thôn dã tên Vân ở vùng Quảng Ninh, người con của một ông lái đò. Nàng Vân có tài sắc, gan dạ, đã hy sinh đỡ mũi tên cho Yết Kiêu giữa một trận thủy chiến và ra đi trên tay ông. Kể từ đó, ông Nguyên không lấy một ai, dành cả trái tim cho người con gái ấy. Sau này, có một quận chúa, một công chúa nhà Trần đều yêu mến và muốn kết duyên với Yết Kiêu, nhưng ông đều từ chối khéo. Câu chuyện ly kỳ và cảm động hơn nữa là tình cảm chân thành và trọn vẹn mà công chúa Ngọc Hoa của Triều Nguyên, Trung Quốc đã dành cho Yết Kiêu. Nàng thì yêu mến, trung tình theo đuổi vị tướng tài, đến nỗi đã quyên sinh sau khi biết tin chàng mất. Còn vị tướng tài ba của chúng ta thì lại nhiều lần khước tử, giữ trọn tấm lòng cho người con gái năm xưa. Bức tượng gỗ Ngọc Hoa bên đền Quát ngày nay, theo truyền tục, là tạc từ khúc gỗ nổi ở nơi nàng đã trẫm mình. Ngày nay, về thôn Hạ Bì, xã Yết Kiêu, Gia Lộc, Hải Dương, bước chân qua bờ bãi, đến đền Quát, người ta thấy khói hương, câu đối, tượng thờ. Trong đó có tượng Yết Kiêu và, theo truyền, có cả tượng công chúa Ngọc Hoa. Ở nhiều làng ven sông vùng đồng bằng Bắc Bộ, ở Hải Dương, Nam Định, Hải Phòng, Hà Nội cũng có nơi thờ vọng ông. Đó không chỉ là sự thờ phụng một cá nhân, mà là cách người Việt thờ nước, thờ cái đã nuôi mình và đã được mình dùng để giữ nước. Trong các sắc phong, thần tích, người ta ca ngợi ông là tướng thủy giỏi, có công với triều Trần. Ông đã trở thành biểu tượng bất diệt của sự hòa quyện giữa người và nước. Có những người uốn được dòng nước, cũng có những người để dòng nước uốn mình. Yết Kiêu thuộc loại thứ hai. Ông để nước dạy ông sự bền bỉ, nén hơi, biết chờ đợi. Ông để nước dạy ông cách ẩn mình, không phải để trốn, mà để xuất hiện đúng chỗ. Ông để nước dạy ông mềm dẻo thắng cứng cáp, thủy pháp thắng cương mã, chiều lên chiều xuống thắng bánh sắt, cả bãi cọc ngầm trong bùn lầy thắng đoàn thuyền hùng hậu. Và khi ta nói nước nuôi người, người giữ nước, là nói về một vòng tuần hoàn. Nước cho Yết Kiêu hơi thở, Yết Kiêu trả cho nước sự bình yên. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe hết câu chuyện của chúng mình. Nếu bạn thấy video này hay, xin nhấn like, share và subscribe để Việt Sư Kể Lại có thêm động lực mang đến nhiều câu chuyện thú vị hơn. Xin chào và hẹn gặp lại!